hai chiếc tàu biển ra gặp cao tốc nha các bạn. Quá nguy hiểm. Sóng đánh phê luôn. Đổ với lại cao tốc Ngọc Thành các bạn. Trời ơi. Trời, nghiêng tàu hết trơn các bạn. Kinh khủng à. Quá ghê à. Sóng đánh tới đây luôn à. Giờ chúng ta xem chiếc tàu cao tốc đỏ nó đi ngang các cái tàu nhỏ như các bạn. Quá trời quá đó. Chạy gần gần là chìm luôn á. Quay đầu luôn à. Tàu nó giảm tốc độ các bạn, vô gần tới bờ giảm tốc độ rất là nhiều hiệu quả. Đây sóng tàu Super Đông đang rời khỏi bến để đi khu vực quạt. Này mưa bão quá nguy hiểm các bạn ơi. Trời ơi. Nhảy sóng thôi em luôn. Là xíu bớt bên dưới rồi.
cao tốc xuất bến trong khi cơn áp thấp nhiệt đới rất là lớn ở ngoài Biển Đông nha các bạn. Tàu đi Phú Quốc, tàu này có thể vượt bão cấp 7, cấp 8 các bạn. Đó, bây giờ tăng tốc rồi đó. Wow. Sống vô rồi. Quá nhanh, quá ghê. Chào các bạn nha, hôm nay xem những con tàu vượt sóng ngoài biển vô đất liền nha các bạn. Có một số con tàu ở ngoài biển đi vào, hiện giờ đang bị áp thấp nhiệt đới rất là lớn nha các bạn. Ở Kiên Giang thì chỉ bị ảnh hưởng thôi,